So let me start by saying hi to everybody. Yeah. Like everybody else in the world, we are all in the same boat, and make sure that we are all safe. Đầu tiên thì hãy để cho tôi được nói lời chào với tất cả mọi người. Thì có vẻ như là tất cả chúng ta thì đều đang cùng trong một cái thuyền, đúng không ạ? Chúng ta cùng đang đứng trên một con thuyền, và tôi hy vọng rằng tất cả các bạn thì đều đang an toàn và có sức khỏe tốt. Yeah, and at NuSkin, we don't go to the office anymore for the next week or two, but we're keeping the business open because all of you are still very, very active in every market. So thank you. You're keeping the company really healthy in terms of the business. Và thực tế thì ở Mỹ thì chúng tôi đã không thể nào mà tới cái văn phòng của NuSkin ở Utah khoảng 2 tuần rồi. Thế nhưng mà chúng tôi thì vẫn rất là nhiều với các cái văn phòng thì chúng tôi vẫn mở cửa, và thực sự là nhờ có những cái người, những cái nhà phân phối thực sự hoạt động một cách năng động như các bạn, mà các bạn đang giúp cho công ty của chúng ta được khỏe mạnh. Yeah. In fact, what we find that unlike many of the other types of traditional company, NuSkin is really getting over or going through this time in a very healthy business way. Và thực tế là khi mà rất là nhiều công ty ở ngoài kia thì họ đang thực sự gặp khó khăn về cái vấn đề và tài chính và về kinh doanh, thì chúng ta lại đang trải qua một cái thời điểm phát triển kinh doanh rất là khỏe mạnh. So it's interesting because at this time it reminds me how Pharmanex came into NuSkin, and I like to tell you that story. Yeah, please. Và vào thời điểm này thì tôi thực sự cảm thấy rất là muốn chia sẻ với các bạn về cái câu chuyện về làm như thế nào mà tôi đã đưa Pharmanex vào cùng với cả NuSkin. As some of you may not know, I am one of the co-founders of Pharmanex in 1995, more than 20 years ago. Myself, together with some other scientists from pharmaceutical drug companies, we started Pharmanex. Và có thể là sẽ có một vài bạn chưa biết, thế nhưng tôi là một trong những cái người đồng sáng lập của Pharmanex, và cách đây khoảng hơn 20 năm thì tôi cùng với một số nhà khoa học khác thì cùng làm trong cái lĩnh vực về dược phẩm, thì chúng tôi đã cùng nhau sáng lập ra Pharmanex. Fundamentally, when we started Pharmanex at that time in 95, we wanted to create a company that is science-based, that can produce what we call pharmaceutical grade nutritional supplements. Và vào cái thời điểm mà chúng tôi sáng lập ra Pharmanex thì cái điều mà chúng tôi mong muốn ở công ty của chúng tôi đó là một cái công ty dược phẩm mà có thể có đủ cái điều kiện tiêu chuẩn để sản xuất ra những cái sản phẩm thực phẩm chức năng và thực phẩm bổ sung. Because at that time we believed that it's a unique opportunity because many of the other types of companies making these kinds of supplements, they were not really basing it on something like, oh, I believe that particular herb or botanical is good, and therefore we just put the leaf into a capsule. Yeah. Và vào thời điểm đó thì thực sự là một cái thời điểm cực kỳ đặc biệt, bởi vì là có rất là nhiều những cái công ty dược phẩm cùng ngành với chúng tôi thì họ chỉ sản xuất dược phẩm thông qua cái việc rằng là họ tin tưởng rằng là cái sản phẩm đó nó sẽ hiệu quả, hay là họ nghĩ rằng là những cái sản phẩm đó hiệu quả. Tất cả những cái điều đấy thì nó không đủ để tạo ra một cái công ty dược phẩm đủ uy tín, và chúng tôi thì mong muốn rằng là tạo ra một cái công ty dược phẩm mà nó thực sự là những nghiên cứu khoa học cụ thể. So in other words, they really don't know what they're putting in their product. There's no quality control. They don't know whether they have the active ingredients to provide the health benefits. So it's not a standardized high quality product. Và vào thời điểm đó thì thậm chí là những cái công ty khác họ còn không biết được rằng là thực sự là họ đã đưa những cái gì vào cơ thể hay là vào cái sản phẩm của họ. Và chúng tôi thì không chấp nhận điều đó. Chúng tôi muốn những cái sản phẩm của chúng tôi phải là những cái sản phẩm dựa trên những cái tiêu chuẩn cao, với những cái thành phần thực sự an toàn và nó đạt được cái chất lượng cao. So as scientists, we wanted to make sure in Pharmanex, when we develop a product and launch a product, that it's a consistent product, not just for today,
but you will get exactly the same product a year from now, several years from now, because we based it on science. Và cái điều tuyệt vời mà chúng tôi mong muốn làm được đó là chúng tôi có thể sản xuất và phát minh và sáng tạo ra những cái dòng sản phẩm mà không phải là nó chỉ để phục vụ cho ngay thời điểm đó và những năm nay mà nó còn có thể có hiệu quả, có tác dụng và còn được sử dụng trong nhiều năm nữa, hàng nhiều năm nữa, dựa trên cái việc là cái nền tảng khoa học của nó. Yeah. So fundamentally, we want to make sure that when we put a product together, especially nutritional supplements, we know exactly what we are putting into a capsule or a tablet. Và cái điều cực kỳ quan trọng đối với chúng tôi đấy là chúng tôi cần phải biết một cách thật là chắc chắn rằng chúng tôi sẽ đưa cái gì vào từng những cái viên nang, từng cái viên thực phẩm chức năng hay thực phẩm bổ sung mà chúng tôi đem ra để cho các bạn sử dụng. So with that simple story, we as scientists, we're not businessmen. We actually went out and we got some investors that shared that particular vision with us, and they gave us about what was it? Close to $28 million to start Pharmanex in '95. Và sự thật thì chúng tôi là những nhà khoa học, không phải là những người làm kinh doanh. Vì thế thì chúng tôi đã đi ra ngoài và tìm kiếm những cái nhà đầu tư cho chúng tôi. Và vào thời điểm đó thì đã có những cái nhà đầu tư mà họ có thể cùng chia sẻ với chúng tôi về tầm nhìn và họ đã chi ra gần 28 triệu đô la Mỹ để giúp cho cái công ty Pharmanex của chúng ta được hình thành. And with that investment, we literally developed 5 products at the very beginning, and we managed to get those products into close to 30,000 stores in United States. Và với cái sự khởi đầu tuyệt vời đó thì chúng tôi đã có 5 sản phẩm được đưa ra thị trường, và vào thời điểm đó thì cái sản phẩm của chúng tôi đã có mặt tại hơn 30.000 cái cửa hàng dược phẩm tại Mỹ. We were very successful selling our products in that traditional kind of mass marketing type of channel. And in late 1997, early 98, NuSkin heard about our company called Pharmanex. Và vào thời điểm đó thì chúng tôi thực sự rất là nổi tiếng và đạt được những thành công, và chúng tôi vào cuối năm 1997 và đầu năm 1998 thì NuSkin bắt đầu nghe thấy danh tiếng của chúng tôi về một cái công ty dược phẩm có tên là Pharmanex. Yeah. So they came and visited with us because at that time Pharmanex was a company near the Los Angeles area, not in Utah. Và vào thời điểm đó thì NuSkin, những cái nhà sáng lập của NuSkin họ đã tới thăm chúng tôi, bởi vì lúc đó thì họ đang ở gần Los Angeles họ chưa có ở Utah. We had many discussions, and finally, after those discussions, NuSkin got so interested. They say, "Would you be interested in selling the company to NuSkin?" Và vào thời điểm đó thì chúng tôi đã có rất là nhiều những cái cuộc thảo luận với nhau, và đến cuối cùng thì NuSkin mới đưa ra một cái lời đề nghị rằng là liệu tôi có thể bán cái công ty Pharmanex cho NuSkin hay không. And our initial reaction was, well, you were thinking, why do we want to sell the company? Because the company was very profitable. And what is the reason that we want to sell to you? Because we don't need to. We are making money. The company is growing. So what is really the most attractive thing that you can offer to Pharmanex? Và vào thời điểm đó thì rất là bình thường thôi, thì tôi có đặt những cái câu hỏi rằng là cái lý do vì sao mà tôi lại phải bán công ty của chúng tôi trong khi là nó đang phát triển rất là tốt này, nó đang tạo ra rất là nhiều lợi nhuận. Vậy thì cái lý do vì sao, cái điều gì hấp dẫn tôi để mà tôi cần phải bán một công ty mà đang phát triển và tăng trưởng cho một cái công ty khác? And frankly, that was when they started to explain what NuSkin was all about at that time. That was the first time I actually started to learn about this direct selling channel or network marketing. Và vào cái thời điểm đó thì NuSkin, thì những cái nhà sáng lập của NuSkin bắt đầu nói và chia sẻ cho tôi biết về cái ngành kinh doanh bán hàng trực tiếp là như thế nào, và đó là lần đầu tiên trong đời tôi được học và được hiểu về cái ngành kinh doanh bán hàng trực tiếp.
And it was so different from what we were doing and how we are selling our products. And the more we thought about it, the more it became very intriguing to us in Pharmanex, because it gives us a very important reason how we can go international. Và vào thời điểm đó thì thực sự là nó đã khiến cho tôi thay đổi rất là nhiều trong tư duy và suy nghĩ của mình. Và lúc này thì tôi bắt đầu tìm kiếm được những cái lý do vì sao bằng cái việc là làm việc cùng với cả NuSkin thì tôi có thể đưa công ty Pharmanex này ra toàn cầu. So, really, the reason, as I think back to those days, one of the reasons, the most important reason why we sold the company to Pharmanex is because of all of you. Và đến bây giờ cái lý do thực sự mà khiến cho tôi đã bán Pharmanex cho NuSkin chính là vì tất cả các bạn. Because we believe that our products are much better if you, as our leaders in NuSkin, you can actually tell the same story that I'm telling you now. Bởi vì tôi có một cái niềm tin rất là mạnh mẽ rằng là những cái người lãnh đạo trong công việc kinh doanh này, các bạn có thể kể về những cái câu chuyện của các bạn đối với những sản phẩm của chúng tôi giống như những cái câu chuyện mà chúng tôi đang kể cho các bạn. Because in the traditional mass market where we were in, I could never be able to tell our customers about our science-based products, how we do our studies, and how we make a consistent, safe, and effective product. Bởi vì là nếu như tôi vẫn tiếp tục đưa các sản phẩm Pharmanex ra theo cái kênh truyền thống trước đây thì những cái người khách hàng của chúng tôi sẽ không thể nào mà họ có thể kể những cái câu chuyện về nền tảng khoa học của chúng tôi như thế nào, cái cách mà chúng tôi đưa Pharmanex ra thế giới và cái cách làm sao mà chúng tôi đã xây dựng được một cái nền tảng, những cái sản phẩm chất lượng cao và cái ở tiêu chuẩn cực kỳ cao của mình. I still remember when we finally signed the agreement with NuSkin in October of 1998. The first thing I heard from NuSkin was, we are not going to sell any of the Pharmanex products in the stores anymore. Và tôi vẫn còn nhớ một cái ngày vào tháng 10 năm 1998 khi mà tôi ký cái hợp đồng với cả NuSkin để bán Pharmanex thì NuSkin đã nói với tôi cái điều đầu tiên rằng là chúng tôi sẽ không bán các cái sản phẩm Pharmanex tại các cái cửa hàng truyền thống nữa. That was a big surprise to me, because any business person would tell you it's much better if you have two ways of selling your products. You know, we already have become very profitable selling in those 30,000 stores. So why don't we just open another channel? This would be the NuSkin channel, so we can double the sales of our products. Và lúc đó thì có rất là nhiều những cái nhà kinh doanh ý, thì họ đã đặt cái câu hỏi với chúng tôi rằng là tại sao khi mà chúng tôi đang phát triển và chúng tôi đang kiếm được rất nhiều lợi nhuận từ cái việc là đưa sản phẩm của chúng tôi ra hơn 30.000 cửa hàng tại Mỹ, thì bây giờ chúng tôi lại thay đổi hoàn toàn cái kênh phân phối và để cho và chuyển sang cái kênh phân phối theo cái cách của NuSkin. So what I've learned, obviously, a very important lesson is that once again, NuSkin is a company that has been created for you, and it can only be successful if you are successful. Thế nhưng mà cái điều mà tôi đã học được từ công ty NuSkin đó là NuSkin là một cái công ty được tạo ra để dành cho các bạn, và NuSkin chỉ có thể thành công khi mà mỗi bản thân các bạn có được cái sự thành công của chính mình. So if we have kept the mass market channel open, for all intents and purposes, what we are saying to all the leaders like you is that we don't care about you. We are going to compete with you. We do not want that in NuSkin. Và có một cái điều mà tôi không bao giờ muốn sẽ xảy ra với những cái người bạn trong kinh doanh NuSkin, đó là bạn ra ngoài kia và bạn kinh doanh và sau đó thì bạn phải nói với cả người đồng nghiệp của mình rằng là tôi sẽ phải đấu tranh, tôi sẽ phải chiến đấu với bạn để có được cái lợi nhuận hay là có được cái sự thành công tại NuSkin. Yeah, that is the most important lesson that I learned, and we closed that mass market and sacrifice, in fact, all the profits that can come from that channel, and started to sell the Pharmanex products beginning in January of 1999 only through the NuSkin channel.
Và chính vì điều đó mà chúng tôi đã ra cái quyết định rằng là chúng tôi sẽ đóng hết toàn bộ tất cả 30.000 cái đóng hết toàn bộ tất cả 30.000 cái nơi mà để bán cái sản phẩm Pharmanex của chúng tôi, và để chỉ dành riêng cho cái việc phân phối các sản phẩm này thông qua NuSkin, bởi vì tôi không muốn rằng khi mà các bạn kinh doanh các cái dòng sản phẩm của chúng tôi thì bạn sẽ phải cạnh tranh với những cái cửa hàng kinh doanh truyền thống. And that was the second lesson that I learned, because in January, when we started to sell Pharmanex products, that 1 month sales of Pharmanex products, just 1 month in NuSkin, was much higher, was bigger than the prior 12 months we had been selling in the mass market combined together. Just 1 month in NuSkin is bigger than the prior 12 months. Và cái bài học đáng giá quý giá thứ hai mà tôi đã học được khi mà tôi làm việc cùng với NuSkin, đó là ngay sau khi vào tháng 1 năm 1999, ngay sau khi mà chúng tôi đóng cửa tất cả 30.000 cái cửa hàng kinh doanh Pharmanex tại Mỹ, thì chỉ trong vòng 1 tháng làm cái phân phối sản phẩm thông qua cái kênh bán hàng của NuSkin, thì chúng tôi đã đạt được cái lợi nhuận gấp rất là nhiều lần cái doanh thu của 12 tháng chúng tôi có tại hơn 30.000 cửa hàng đó. So that demonstrated to me now more than 20 years ago, and still continue to show me how powerful NuSkin is because of all of you. Và cái điều đó đã chứng minh cho bản thân tôi, không phải là chỉ có năm đó mà trong suốt 20 năm qua, rằng là NuSkin thực sự là công ty NuSkin thực sự là một cái công ty có sức mạnh và thực sự là một công ty mạnh mẽ. In fact, we have now after 20 years in NuSkin, Pharmanex, the science has even become more powerful than compared to 20 years ago. Và cho đến thời điểm này thì sau 20 năm cùng với cả NuSkin, tại thời điểm này thì Pharmanex đang thực sự là một cái công ty, Pharmanex đang là một công ty mà nó có cái sức mạnh và có tiềm năng nhiều hơn rất là nhiều so với 20 năm trước đây. Yeah. So let me switch a little bit and tell you a bit more about some of the Pharmanex products that we have. Sure. Can I just ask you something? Yes. I've heard you say on a number of occasions that the products are science-based but pharmaceutical grade, right? Yes. I take that to mean this is where you separate yourself from any other nutritional or alternative medicine company, if you want to call it that, because FDA in America does not require those types of companies to do clinical studies on their products. Am I right in saying that? That is correct. We might need to get that translated first, that question. Okay. So what is George saying is that when I say they are science-based pharmaceutical grade, that we only make those products in NuSkin, is that we don't have to do that. In the United States, you know, other companies can never follow or don't even want to follow our scientific approach, because they can make cheap products and they don't care. Right. Và vào cái thời điểm mà trước khi NuSkin có mua lại cái Pharmanex của chúng tôi, thì chúng tôi có những cái bằng cấp khoa học mà thực tế là ở rất là nhiều những cái ở rất là nhiều những cái công ty sản xuất dược phẩm khác ở ngoài kia, họ không có những cái bằng cấp khoa học như chúng tôi, và họ chỉ đơn giản là sản xuất ra những cái sản phẩm dược phẩm nó khá là rẻ tiền. Because you know, research, when you do R&D, obviously the company has to commit significant investment to do that R&D and science. Bởi vì các bạn biết không ạ, để mà có thể thực hiện những cái nghiên cứu về ADN của NuSkin thì phải có một cái sự cam kết về một cái khoản đầu tư vô cùng khổng lồ. So when we say, you know, we are all of the good, none of the bad, we actually can prove it. We don't just say what we say, we do what we say. Và các bạn biết không, khi mà chúng tôi nói ra cái câu slogan của chúng tôi là tất cả các sản phẩm đều tốt, không có sản phẩm nào xấu, thì không phải chúng tôi chỉ nói như vậy, mà chúng tôi còn phải chứng minh cái điều mà chúng tôi đã nói. Yeah. So that's really what George has reminded me to tell you, that the science is something that the company is really committed to doing,
We are not asked to do it by the government like the FDA, but we do it because we want to make sure you have the highest quality products possible. Đó là cái điều mà George muốn lưu ý tôi để nói với cả các bạn rằng là thực tế là chúng tôi đang làm những cái điều này để có cho các bạn những cái sản phẩm tốt nhất, chứ không phải bởi vì là cái FDA, chứ không phải là vì FDA đã yêu cầu hay là đòi hỏi chúng tôi phải làm những cái sản phẩm với cái nền tảng khoa học và cái chất lượng như vậy. Joe, how many scientists do you have on staff at NuSkin Enterprises? Well, we have invested in more than 75 senior scientists doing R&D in NuSkin. Wow. Yeah. Và George thì có hỏi ông Joe rằng là có bao nhiêu cái nhà khoa học mà đang làm việc cùng tại NuSkin, thì ông Joe Chang có nói rằng là có hơn 75 nhà khoa học gia đang làm việc toàn phần tại NuSkin. Do you know any other company in direct selling, which is a pretty big industry, you know, close to a couple of $100 billion worldwide? Do you know any other company that has that many in-house scientists on board? I can't think of another company that can compete with us on that level of science that we do and the number of scientists we have, because we are, as I say, we are making a pharmaceutical grade, so we are really, in a sense, competing with drug industry or drug company as far as our R&D is concerned. Wow. Và George thì có đặt cái câu hỏi với cả ông Joe rằng là ông ấy có thấy rằng có một cái công ty bán hàng trực tiếp nào mà có cái level, tức là cái cấp độ các cái nhà khoa học giống như của NuSkin không, thì Dr. Chang đã trả lời rằng là ông ấy thấy rằng là hiện tại là không hề có bất cứ một công ty nào có thể có một cái nền tảng những nhà khoa học gia giống như của NuSkin, bởi vì lý do rằng là ngay từ cái thời điểm mà ông ấy xây dựng cái công ty Pharmanex thì cái mức độ về thì ngay thời điểm đó thì Pharmanex đã là một cái công ty mà đang là một trong những cái đối thủ cực kỳ lớn của các công ty sản xuất về thuốc hay là dược phẩm ở ngoài kia. Because at your level, my personal belief and my personal commitment, if you will, to all of you, is the fact that I'm really committing to the fact that our products, whether it's a skincare NuSkin product or whether it's a Pharmanex supplement product, our products will never ever embarrass you when you introduce your products to anybody. Và để tôi muốn nói cái điều này với tất cả các bạn, những người đang làm công việc kinh doanh này, tôi muốn nói và khẳng định với các bạn một điều rằng là tất cả những cái sản phẩm từ cái việc là chăm sóc bên ngoài cho đến những cái sản phẩm uống trong bổ sung của chúng ta, thì những cái sản phẩm mà chúng tôi tạo ra thì sẽ không bao giờ làm các bạn cảm thấy xấu hổ hay thất vọng. So, I mean, I'll use an example like Life Pack, right? Vậy cho nên là tôi sẽ đưa ra một cái ví dụ về sản phẩm Life Pack. Yeah. That is available in almost all the markets that we are in, and that particular product is what we would call a foundational nutritional supplement. Everybody should be using that product to maintain nutritional health in the body. Và đó là cái sản phẩm mà đã được cấp giấy phép và có mặt tại tất cả các quốc gia mà NuSkin có mặt. Và cái sản phẩm đấy mà tôi có thể gọi là nó là cái sản phẩm dinh dưỡng nền tảng mà tất cả mọi người đều cần có và cần sử dụng để có thể xây dựng được một cái nền tảng dinh dưỡng khỏe mạnh. And the reason why we believe that is a foundational product is because not only does Life Pack have all the right vitamins and all the appropriate minerals that you must have to maintain health in your body, it also have all those vitamins and minerals in the right amounts. Bởi vì lý do vì sao mà tôi nói rằng là cái sản phẩm sản phẩm Life Pack là cái sản phẩm dinh dưỡng nền tảng cho tất cả các bạn, bởi vì vấn đề là nó không chỉ có đầy đủ tất cả những cái dinh dưỡng, các cái vi khoáng chất cần thiết cho cơ thể, một cái cơ thể khỏe mạnh, mà đồng thời nó còn có cái hàm lượng chính xác cho từng cái loại thành phần và vi khoáng chất đó. Many companies, many of our competitors, I know and I've heard, they say, well, you know, our product is just as good as Life Pack. But when I look at their label, yes, they have the same type of ingredient, but they never ever put the right amounts. So it's not doing any good.
Yeah. Và có rất là nhiều những cái công ty cạnh tranh, đối thủ cạnh tranh hay là những cái công ty về sản xuất dược phẩm khác thì họ có nói rằng là những cái thành phần của các bạn ở trong life pack của các bạn thì trong cái sản phẩm của chúng tôi cũng có. Thế nhưng thực tế là khi mà tôi nhìn sợ kỹ vào cái thương hiệu và cái nhãn hiệu của họ và tôi tìm hiểu kỹ về sản phẩm của họ thì tôi nhận ra rằng là họ không bao giờ có thể đưa được cái hàm lượng, những cái vi khoáng chất và các cái thành phần dinh dưỡng mà nó chính xác và hoàn hảo như của Pharmanex, của life pack. And Joe, That you is, have the in-house technology to actually prove that, don't you? we do. We have done many clinical studies with LifePack. That's why we are science-based, right? I mentioned to you, science is not something you can just talk. You really have to do. And in this instance, you do by conducting clinical studies. Và Josh thì có đặt câu hỏi rằng là bạn có thực hiện những cái nghiên cứu lâm sàng và những cái nghiên cứu clinical, what does this mean? Clinical. Scientific studies. Yeah, scientific. Và những cái nghiên cứu khoa học và những cái nghiên cứu khoa học để chứng minh về cái sản phẩm của bạn là nó đúng như những gì bạn nói, bởi vì Chang thì có trả lời rằng là khoa học không phải chỉ là bạn nói cái điều gì mà bạn còn phải chứng minh những cái điều bạn nói là sự thật. So that's why we know. We don't just think LifePack is good. We know because of those kinds of scientific studies. That is the greatest product, foundational product we have developed. Và chính vì thế mà điều mà tôi muốn nói với các bạn rằng là LifePack hay là các sản phẩm Pharmanex không phải là chúng tôi nghĩ rằng hay là chúng tôi nói rằng nó là sản phẩm tốt, mà tất cả những điều chúng tôi đã nói thì đều được có những cái bằng chứng khoa học, những cái bằng chứng nghiên cứu khoa học đầy đủ để chứng minh rằng những cái sản phẩm này là những sản phẩm tốt. Yeah. So, Joe, sorry to interrupt. I know we're going to talk about some of the specific products, and in this particular climate or juncture in the world at the moment, where everybody's concerned, obviously, about being in peak health and getting their immunity up to the max, there's obviously some specific products that we're going to talk about here, but one that I'd like to start off with, if I could, apart from LifePack being the foundation product, there's one with a very interesting clinical study on it, correct me if I'm wrong, in cordyceps, CS4, which in some countries is named Cordymax. And I remember reading in the summary of that clinical study that there's a significant percentage increase, and I may be saying this wrong, you'll correct me, in lung capacity. Is that correct? Yes. So simply put, what the clinical study showed us with that product you call Cordymax, and you're right, is for all intents and purposes, it really helps to support lung function or lung health in general. George thì có đặt một cái câu hỏi với cả ông Joe Chang rằng là cái sản phẩm có tên là Cordymax thì cái sản phẩm này có phải là đã được các cái nghiên cứu khoa học chứng minh rằng nó có rất nhiều những cái lợi ích đối với cái sức khỏe của phổi và hệ hô hấp liên quan đến phổi hay không? Và câu trả lời của ông Joe Chang là chính xác. In fact, in that scientific studies, if I can translate it to more simpler language, we tested it in elderly people. And what happens is, before Cordymax, they couldn't even climb 2 flights of stairs without gasping for breath. And after taking that Cordymax product, they literally can run up the stairs in 2 flights of stairs without getting out of breath. So it has a significant benefit to the lung function. Over what period of time was that? That's over a period of about 8 weeks. Okay. Yeah. So và sau đó và thực tế là chúng tôi đã đưa cái sản phẩm Cordymax này đi ra rất là nhiều những cái phòng thí nghiệm, các cái phòng thí nghiệm và gọi là kiểm định và tất cả những cái phòng thí nghiệm đó thì họ đã đều thông tin lại với chúng tôi rằng là trước khi mà có cái sản phẩm Cordymax này tới thì Cordymax và Cordyceps tới thì chưa hề có bất cứ một cái sản phẩm nào mà có cái khả năng hỗ trợ cho cái sức khỏe của phổi giống như hai sản phẩm này. Yeah, I had a question that appeared on the screen, and I'll try to answer it. The question was whether Cordymax and Cordyceps is the one and the same thing. Và cái câu hỏi đối với ai mà hỏi câu hỏi là Cordymax và Cordyceps thì có giống nhau không, thì câu trả lời là có, hai sản phẩm này là hai sản phẩm tương tự nhau, giống nhau ạ. Cordymax is the name that we call our Cordyceps product.
Codimax là cái tên mà chúng tôi gọi cho những cái sản phẩm Cordyceps. So it is the same thing, but there's one important difference, and that is this is a standardized cordyceps product with the right amount of active ingredients. Đúng là các cái sản phẩm Codimax của chúng ta thì có giống với cả Cordyceps, nhưng mà cái sự khác biệt quan trọng đó là cái Codimax của chúng ta thì có chứa cái hàm lượng tiêu chuẩn chất lượng cao của Cordyceps trong sản phẩm của chúng ta. Joe, for those countries that don't have Cordymax or Cordyceps as such as a separate product, it may be worth noting, and correct me if I'm wrong again, that another product that we have, R squared, one component of which is vitality, a product in itself, also has as a main ingredient cordyceps, correct? Correct. In fact, that product is it's really an evolution, I should say, of Cordymax to the next level. Yeah, absolutely. Và George thì có đặt một cái câu hỏi rằng là có rất là nhiều quốc gia thì chúng tôi không có cái sản phẩm Codimax này, và câu hỏi của George là có phải là trong cái thành phần của R2 ban ngày là cái Vitality thì có phải là nó chứa cái thành phần Cordyceps giống như là trong Codimax không? Thì ông Chang có trả lời rằng là chính xác, đấy chính là một cái bước đột phá của chúng tôi trong việc đưa cái thành phần Cordyceps vào trong cái sản phẩm của R2 cùng với công nghệ HROC. Another product, George, that perhaps we should mention is a mushroom extract product that's called Reishi Max. Yeah. Và một cái sản phẩm khác mà tôi cũng muốn đề cập đến với các bạn bây giờ, đó là một cái sản phẩm được chiết xuất từ nấm, nó có tên là Reishi Max. Yes. So the reason why I mentioned Reishi Max is because Reishi Max, again, is a standardized, consistent mushroom extract product from a mushroom. In Japanese, it's called a reishi mushroom. In Chinese, it would be called the lingji mushroom. Và cái điều mà vì sao mà tôi có muốn nói đến cái sản phẩm Reishi Max đó là bởi vì cái sản phẩm này là cái sản phẩm mà chúng tôi đã chiết xuất được một cái hàm lượng tiêu chuẩn chất lượng cao của cái nấm mà ở Nhật Bản thì được gọi là nấm reishi, và ở Trung Quốc thì được gọi là nấm linh chi đó. And it has been used for many thousands of years in traditional Chinese medicine, if you will. And what we have done to improve on it is to make a consistent reishi product. Và nếu như mà các bạn có từng biết thì cái sản phẩm nấm linh chi đỏ này đã được sử dụng trong y học của Trung Quốc từ hàng ngàn đời nay rồi. Và cái điều mà chúng tôi làm đó là chúng tôi đưa được cái hàm lượng nấm linh chi cao và tiêu chuẩn nhất vào cái sản phẩm của chúng ta. And what we have shown once again in our scientific studies that it has a very powerful effect on a special type of cell in the immune system. Và cái điều mà các cái nghiên cứu khoa học của chúng tôi đã chứng minh được thấy rằng là cái nấm linh chi này thì có thể đưa được một cái hàm nó có cái tác dụng cực kỳ mạnh mẽ trong cái việc là hỗ trợ cho những cái sức khỏe của cái tế bào hệ miễn dịch. In fact, I would imagine that I would consider in all the products that we have that Reishi Max is likely to be the most powerful immune to provide immune support to the human body. Và cái điều mà tôi muốn nói với các bạn rằng là cái sản phẩm Reishi Max này là thì nó có chứa những cái thành phần mà có thể tạo ra được cái sức khỏe, tức là giúp tăng cường cái sức khỏe tế bào của hệ miễn dịch cực kỳ mạnh mẽ. Finally, I have the Australian Reishi Max here, Joe, and it's worth noting it's TGA approved in Australia, and the label actually says it helps fight mild infections. It's a pretty powerful statement. Yeah, it's not a drug, and obviously, and it's just a great nutritional support supplement to keep the body healthy, because fundamentally, you know, the body, as we well know, if the body is strong, it can defend itself against many things.
Và để nhấn mạnh lại cho các bạn thì hiển nhiên rằng các cái sản phẩm của chúng ta không phải là thuốc ạ, nó là sản phẩm thực phẩm chức năng để hỗ trợ cho cơ thể của mình. Và cái điều tuyệt vời mà chúng ta có thể làm được với cái sản phẩm này đó là cái Resimax là một trong những cái sản phẩm mà quan trọng nhất để hỗ trợ cho cái cơ thể của bạn khỏe mạnh. Và đương nhiên là khi mà cái hệ miễn dịch của bạn khỏe mạnh thì cơ thể của bạn có cái khả năng để chống chọi lại rất nhiều các loại bệnh tật. Yeah. So maybe I'll just end with mentioning a product called Tea Green. Every market has that product, and it's a very powerful antioxidant product that we isolate from fresh green tea leaves. Và cái sản phẩm tiếp theo mà tôi muốn đề cập với các bạn đó là sản phẩm Tea Green. Sản phẩm này thì có mặt ở tất cả các thị trường ở các quốc gia, và cái điều tuyệt vời ở sản phẩm này đó là chúng tôi đã có thể là chiết tách lại isolate like something like cold, right? Isolated, yeah, it's cold. It's gentle isolation. Yeah, it doesn't destroy any of the active ingredients in green tea. Yeah. Và cái sản phẩm Tea Green này thì là cái sản phẩm mà nó có cái sức mạnh trong cái việc là một trong những cái sản phẩm mà chống oxy hóa mạnh mẽ nhất của chúng ta, và nó được gọi là chiết xuất lạnh nó sẽ được chiết xuất lạnh từ những cái lá trà với cái mục đích rằng là để loại bỏ được những cái tạp chất khỏi cái trà xanh và chỉ lấy những cái những cái thành phần có tốt và có lợi cho cái hệ thống các cái thành phần có lợi để chống oxy hóa mà thôi. Yeah. So just with those three products or R squared, I would imagine when you think about it, what I've just described is a very powerful triangle of health. You know, Life Pack, Cordymax, or R squared, and together with reishi, and then putting in Tea Green, they just give you a very powerful support for all the defense mechanisms that exist in the body. Và tôi muốn nhấn mạnh với các bạn rằng là tại thời điểm này thì 4 cái sản phẩm mà tôi có đề cập đến nó sẽ tạo thành một cái tứ giác thực sự mạnh mẽ để giúp các bạn bảo vệ cái sức khỏe và hệ miễn dịch của mình. Thứ nhất là sản phẩm Life Pack, cái thứ hai là sản phẩm Cordymax hoặc là sản phẩm R2, cái thứ ba là sản phẩm Resimax và cuối cùng là sản phẩm Tea Green. Thì nó thực sự là sẽ hỗ trợ một cách cực kỳ khỏe mạnh cho cái hệ miễn dịch và hỗ trợ cho cái nền tảng dinh dưỡng cho cơ thể của các bạn. Joe, can you just spend a couple of minutes talking about a couple of other products? One in particular, which is very child friendly, and my kids go nuts over this product, G3, the G3 juice, because, you know, some of these other products, obviously, they're not going to be able to take because they're more for adults. Can you talk about G3 and then possibly a little bit about Y-Span, youth? Yes. Well, George, when I look at G3, right, I always think when I look at it and drink it, I'm thinking I'm drinking liquid Life Pack. So, yeah. Go ahead. George thì có đặt một cái câu hỏi rằng là những cái đứa con của ông ấy thì hiện tại thì chưa có đủ tuổi để có thể sử dụng những cái sản phẩm này, bởi vì là theo hướng dẫn sử dụng thì cái này dành cho người trưởng thành, và ông ấy có đề cập Dr. Joe Chang có nói về cái sản phẩm là G3, nước ép G3. Thế thì ông Joe Chang thì có nói rằng là mỗi cái lần mà ông ấy chuẩn bị uống cái sản phẩm G3 thì ông ấy nghĩ là giống như là ông ấy đang chuẩn bị được uống một cái cốc của Life Pack vậy. And that's why, George, as you mentioned, your kids, I think if you give them a comparison between that and liquid, most kids will tend to gravitate towards taking the liquid Life Pack in G3. Yeah. So, yeah. So and so that's great. I mean, that's an option for certain people. The other product, Y-Span, as you call it, is our most, I would say it would be our most advanced anti-aging supplement. We want to make sure that we already have Life Pack, and Y-Span is entirely focused on making sure that we can actually slow down the aging process in people who take that particular product.
Và tiếp theo thì tôi nói đến cái sản phẩm White Span. White Span là cái sản phẩm cái sản phẩm đang được hiện tại là sản phẩm đang được cải tiến và gọi là sản phẩm được cải tiến nhất của chúng tôi liên quan đến cái việc là chống lão hóa cho cơ thể con người. Nó sẽ có cái sự khác biệt đối với sản phẩm Life Pack được không ạ? Bởi vì là sản phẩm White Span thì tập trung hoàn toàn vào cái việc làm sao để làm chậm lại cái quá trình lão hóa và làm trẻ hóa lại cho cơ thể và toàn bộ các hệ thống cơ thể, trẻ hóa cho cơ thể của các bạn. Yeah, and again, it's clinically proven or scientifically proven because we had conducted studies with that product before we launched it. Và đương nhiên rồi, chúng tôi có rất là nhiều những cái nghiên cứu khoa học và bằng chứng khoa học về cái lợi ích của sản phẩm White Span này trước khi mà chúng tôi cho ra mắt sản phẩm này tại thị trường. And when I look at a product, sometimes people say, well, can I take that product and together with Life Pack? I would say that's a great idea. And usually we believe that the Life Pack product is complementary with the White Span product. So you can take them together. Yeah. Và khi mà chúng tôi ra mắt cái sản phẩm White Span thì có rất là nhiều cái câu hỏi rằng là liệu có thể sử dụng White Span và Life Pack cùng với nhau không? Thì câu trả lời của tôi thì đấy là một cái ý tưởng cực kỳ tuyệt vời, bởi vì là White Span và Life Pack nó sẽ là cái sự kết hợp để hoàn hảo để hỗ trợ cho cái cơ thể của các bạn. I would imagine, you know, sometimes when I say it's an anti-aging product, some of the young people would say, oh, it's a product, it's not for me. But I truly believe that the White Span product is actually a youth preserving product. It's a youth preservation product. So no matter at what age, if you take it, in fact, the younger people could potentially get much better benefits if they start immediately now rather than waiting when they are old. Yeah. Và tôi thì tôi có một cái niềm tin chắc chắn rằng là có rất là nhiều người thì họ nghĩ rằng là vì họ còn khá trẻ và họ nghĩ rằng là họ sẽ chưa cần phải sử dụng sản phẩm White Span. Thế nhưng thực tế thì đối với các cái nghiên cứu khoa học và quan điểm của tôi thì cái sản phẩm White Span là cái sản phẩm mà nếu như bạn có thể bắt đầu sử dụng nó từ khi mà bạn còn trẻ, tức là thì bạn sẽ nhận được nhiều lợi ích và cái lợi ích mà bạn nhận được nó sẽ khổng lồ hơn rất là nhiều so với việc để bạn chờ đến lúc bạn già rồi thì bạn mới sử dụng cái sản phẩm White Span đó, vì nó có cái khả năng duy trì sự trẻ trung cho bạn trong suốt nhiều năm. Okay, George, I've taken up a lot of your time. Any other issues that? No, that was awesome, and we really appreciate you taking the time out. I know it's getting late over there where you are, and but I want to, on a personal note, tell you that on behalf of all the leaders in this company and all the distributors and reps, we go to bed very comfortable at night knowing that you are heading up the science behind this incredible company, and we thank you so much for that. Forever grateful. Thank you so much, Joe. Yeah. Thanks, George, and I'm equally appreciative of all our leaders out there telling the story of Pharmanex and the other skincare products as well, because without you, there is no NuSkin. So thank you very much as well. Thank you very much, Chang. Yeah. Okay. Joe, before Yeah. you go, sorry, can we Yeah. take a family photo with you? Like a virtual photo? And I have How do we do that? We just smile? we can put that here and Okay, screen. Put a photo. I'm not going to get everybody. Okay. everybody. So on the count of three. Mọi người Yeah. có thể dùng cầm sản phẩm lên để mình chụp ảnh nha. Okay. So on the count of three, yeah. So if you guys can turn on your video and just look to your screen, smile. So 1, 2, 3. Wait. We have a few screens going on here. There's about 6 screens of people. Mọi người mở Hi. video lên ạ. Mình mở video lên để mình chụp ảnh, mình chụp một tấm ảnh gia đình với cả Dr. Joe Chang ạ. And where is your product? Put products together, right? Yeah. Yes, all your products out. Okay, last screen. Sorry, Joe. Okay.